Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Ba cặp sao Hoa ngữ có ngoại hình giống nhau như hai giọt nước, không hề có quan hệ máu mủ, nhưng các sao Hoa ngữ này gây nhầm lẫn vì quá giống nhau, trong đó có Bạch Lộc Lý Nhất Đồng, Thành Nghị Lý Hoành Nghị. 1. Bạch Lộc Lý Nhất Đồng. Lý Nhất Đồng hơn Bạch Lộc đến 4 tuổi, nhưng cả hai thường được cư dân mạng gọi là chị em sinh đôi bởi gương mặt có quá nhiều điểm tương đồng. Cùng sở hữu gương mặt thanh tú, đôi mắt to tròn, sống mũi cao thẳng, hai nữ diễn viên đều thuộc top mỹ nhân thế hệ diễn viên 9X. Hơn nữa, Bạch Lộc và Lý Nhất Đồng nhiều lần đụng tạo hình trên màn ảnh khi có chung một stylist là Dịch Tiểu Nhã. Dễ hiểu vì sao bộ đôi lại bị đặt lên bàn cân so sánh. Những năm gần đây, sự nghiệp của Bạch Lộc ngày càng thăng tiến khi cô liên tục tạo ra nhiều tác phẩm hot, với các tác phẩm như Ninh An Như Mộng, Trường Nguyệt Tẫn Minh và sắp tới là Bạch Nguyệt Phạn Tinh. Bạch Lộc thu hút đông đảo người hâm mộ và có chỗ đứng nhất định tại giới giải trí. Còn về Lý Nhất Đồng, dù liên tục đóng nữ chính nhưng ngôi sao sinh năm 1990 chưa thật sự khiến khán giả chú ý. Tuy nhiên, hai dự án mới nhất của Lý Nhất Đồng là Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương, Vương Quyền Thiên hợp tác cùng Thành Nghị và Thư Quyển Nhất Mộng đóng cùng Lưu Vũ Ninh gây chú ý và hút nhiều độ thảo luận khi phim vừa bấm máy. Với những dự án này, Lý Nhất Đồng có hy vọng lật ngược tình thế hiện nay. 2. Thành Nghị Lý Hoành Nghị. Thành Nghị và Lý Hoành Nghị, hai nam diễn viên trẻ nổi tiếng được nhận xét có nhiều điểm tương đồng, không chỉ riêng khuôn mặt. Thành Nghị sinh năm 1990, anh để lại ấn tượng với khán giả qua các vai diễn trong những bộ phim nổi tiếng như Lưu Ly Mỹ, Nhân Sát, Trầm Vụng Hương Phai. Thành công của siêu phẩm võ hiệp Liên Hoa Lâu được xem là bước đột phá, giúp Thành Nghị bước lên hàng diễn viên thực lực, được khán giả công nhận về diễn xuất. Thành Nghị gây bão mạng với hình ảnh trong phim cổ trang mới, kém hơn đàn anh đến 8 tuổi, nhưng Lý Hoành Nghị lại được nhận xét có nhiều nét tương đồng. Lý Hoành Nghị bắt đầu sự nghiệp với vai trò thực tập sinh tại SM Entertainment trước khi bước chân vào làng giải trí. Anh gây ấn tượng mạnh mẽ qua các vai diễn trong Thiếu gia ác ma Đừng hôn tôi, Thiếu niên ca hành. Mới đây, Lý Hoành Nghị gây ấn tượng với tạo hình cổ trang Phong Ảnh Nhiên Mai Hương hợp tác cùng Vương Sở Nhiên. Dự án hứa hẹn sẽ đem đến nhiều bất ngờ cho khán giả. 3. Châu Dã Trương Tịnh Nghi. Trong những cặp sao sở hữu nhan sắc giống nhau còn có Trương Tịnh Nghi và Châu Dã. Trong nhiều loạt ảnh của truyền thông, khán giả thậm chí không thể phân biệt được vì hai nữ diễn viên giống nhau như hai giọt nước. Châu Dã bất ngờ gặp sự cố, Bạch Lộc rạng rỡ khi làm tân nương, cùng là thế hệ diễn viên trẻ sinh sau năm 1995, cùng được đỡ đầu bởi dàn sao hạng A quyền lực. Nếu Trương Tịnh Nghi là công chúa, được dàn sao hạng như Châu Tấn, Thư Kỳ, Trần Khôn dốc lòng nâng đỡ, thì Châu Dã lại là gà chiến của Lý Băng Băng. Song cư dân mạng nhận xét, nếu nhìn kỹ thì Châu Dã và Trương Tịnh Nghi lại mang đến hai khí chất khác nhau. Ở Châu Dã có sự kiêu kỳ thu hút mọi ánh nhìn, trong khi đó đường nét gương mặt Trương Tịnh Nghi thanh nhã, dịu dàng như đóa hoa nở trong sương sớm. Hai diễn viên trẻ luôn nằm trong top những nữ diễn viên xinh đẹp nhất thế hệ diễn viên Gen Z của màn ảnh Hoa ngữ. Bộ đôi được kỳ vọng sẽ tạo nhiều bất ngờ, cùng với Triệu Lộ Tư, Ngô Thư Hân, góp phần cho làng giải trí Hoa ngữ luôn rộn ràng, sôi động. 02. Tạo hình nhiều phim cổ trang Hoa ngữ na ná nhau. Vì sao? Khán giả mong mỏi các nhà làm phim, stylist nên sáng tạo, đa dạng các tạo hình nhân vật trong phim cổ trang Hoa ngữ, sở hữu nhiều thể loại đa dạng như tiên hiệp kỳ ảo, quyền mưu, cung đấu. Thế giới phim cổ trang Hoa ngữ mê hoặc khán giả châu Á bởi sự phong phú, hấp dẫn rất riêng biệt. Tuy nhiên, những năm gần đây, khán giả nhận ra tạo hình của các diễn viên giống nhau từ phim này sang phim khác, cùng một kiểu trang phục nhưng được 7-8 diễn viên sử dụng. Cụ thể, truyền thông xứ Trung chỉ ra tạo hình của Dương Mịch, Bạch Lộc, Châu Dã, Tống Giật, Lý Thấm,
đều có phần giống nhau, ngay cả kiểu dáng hay màu sắc đều không thay đổi. Điều này không chỉ khiến các diễn viên bị đặt lên bàn cân so sánh, tạo tranh cãi không đáng có mà còn gây cảm giác nhàm chán cho khán giả. Tờ Sina cho biết, những diễn viên có tạo hình cổ trang giống nhau đều có chung một stylist là Dịch Tiểu Nhã. Sau thành công của Thương Lan Quyết, tên tuổi của stylist Dịch Tiểu Nhã lên như diều gặp gió. Với kiểu tạo hình cầu kỳ, sử dụng những gam màu nổi và chú trọng các phụ kiện, họa tiết, phong cách này nhanh chóng trở thành luồng gió mới tại thị trường phim cổ trang Hoa ngữ. Tuy nhiên, chỉ vì quá được săn đón, Dịch Tiểu Nhã liên tục nhận lời mời làm stylist cho nhiều bộ phim như Tứ Hải Trọng Minh, Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương, Bạch Nguyệt Phạn Tinh, Triều Tuyết Lục. Netizen tổng hợp, chỉ trong năm 2024, Dịch Tiểu Nhã thiết kế tạo hình cho 11 bộ phim cổ trang. Thậm chí, có nhiều phim quay cùng thời điểm nên nữ stylist phải chạy sâu liên tục giữa các đoàn phim. Cũng vì lẽ đó, khán giả cho rằng Dịch Tiểu Nhã đã hết ý tưởng mới. Các bộ phim sau này đều có tạo hình tương tự nhau. Cư dân mạng bình luận, thiết nghĩ stylist đừng nên nhận phim mới mà hãy dành thời gian để suy nghĩ và tạo ra những phong cách mới. Hay, Dịch Tiểu Nhã chạy deadline còn hơn cả diễn viên chuyên nghiệp, giờ phim nào cũng na ná nhau. Quá ngán ngẩm trước những tạo hình không có gì khác biệt này, người hâm mộ của các diễn viên như Ngô Thư Hân, Bạch Lộc nhiều lần bày tỏ mong đoàn phim lắng nghe ý kiến của công chúng. Khán giả mong các nhà làm phim có sự sáng tạo trang phục các diễn viên, đừng làm cho khán giả chán ngán khi xem phim.